Bạn hãy hình dung một cuộc sống như thế này. Một ngày bạn thức dậy, muốn pha một cốc cà phê, muốn bật quạt cho mát, muốn mở tủ lạnh để lấy một cái gì đó ăn, muốn bật tivi. Nhưng tất cả đều tắt ngóm vì mất điện. Không chỉ vài tiếng mà có khi còn cả 12, 15, 20 tiếng mỗi ngày. Đó chính là cuộc sống hàng ngày của người dân Cuba. Từ đầu năm 2026, đặc biệt sau khi nguồn dầu mỏ từ Venezuela bị cắt đứt do sự kiện Mỹ can thiệp, rồi Mexico cũng do dự vì áp lực từ Mỹ, Cuba đang rơi vào tình trạng thiếu dầu nghiêm trọng. Không có dầu, không có điện, không có xăng, không có vận chuyển và không có sản xuất. Mọi thứ đang rất khó khăn với Cuba. Mỹ chặn nguồn dầu mỏ của Cuba và Cuba đang khó khăn như thế nào? Trước hết thì phải khẳng định Cuba có dầu mỏ hay không, tức là tự thân đất nước này có phục vụ được mình hay không về nhu cầu dầu mỏ. Thì Cuba có dầu mỏ. Cuba có khoảng hơn 100 triệu thùng dầu đã được chứng minh, chủ yếu nằm ở mấy mỏ ngoài khơi nông ở phía bắc của đảo quốc này. Mỗi ngày Cuba tự khoan lên được chừng 30.000 cho đến 35.000 thùng dầu. Như vậy là ít mà lại chủ yếu là dầu nặng, chất lượng không cao, khó tinh chế thành xăng, dầu ngon lành để mà sử dụng. Trong khi đó, cả nước cần ít nhất là 100.000 thùng dầu mỗi ngày để chạy điện, chạy xe, chạy máy móc nông nghiệp, chạy nhà máy. Tức là cái phần sản xuất trong nước chỉ đáp ứng được khoảng 1/3 nhu cầu, còn lại thì phải dựa vào nhập khẩu. Cứ nói là cả 1 triệu thùng dầu thì 1 triệu thùng dầu ở Cuba như vậy thì có nhiều hay không? Cái con số dầu của Cuba chỉ chiếm vỏn vẹn 0,007% trữ lượng dầu đã được chứng minh trên thế giới mà thôi, xếp khoảng top 70 trên thế giới. Nghĩa là nếu mà xếp hàng các nước có dầu, Cuba sẽ nằm ở nhóm cuối bảng. Top 70 thế giới đã là nhóm cuối bảng rồi bởi vì nhiều nước còn không có dầu cơ. Với mức sản xuất hiện tại 30.000 cho đến 35.000 thùng dầu mỗi ngày, dự trữ này chỉ đủ khai thác thêm khoảng hơn chục năm nữa nếu không tìm thêm được những mỏ mới. Nhưng thực tế, Cuba đang sản xuất giảm dần vì mỏ cũ cũng đã cạn kiệt. Thế thì so với Việt Nam, dầu của Cuba đứng ở vị trí nào? Việt Nam ước tính có khoảng 4,4 tỷ thùng dầu đã được chứng minh, xếp hạng khoảng top 30 thế giới, nếu mà lạc quan hơn thì khoảng 25 cho đến 28. Và dầu mỏ của Việt Nam chiếm con số khoảng 0,25 tổng toàn cầu. Nghĩa là dầu mỏ của Việt Nam đang có nhiều hơn Cuba khoảng 35 lần. Phần tiềm năng lớn nhất của Cuba nằm ở vùng biển phía bắc đảo, gọi là lưu vực phía bắc Cuba. Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ từng ước tính đây có thể là nơi tồn tại khoảng 4,6 tỷ thùng dầu chưa được phát hiện. Đấy là ước tính thôi, tức là cũng đếm cua trong lỗ. Nếu may mắn con số có thể lên đến 9 tỷ thùng. Còn chính phủ Cuba thì lạc quan hơn, họ công bố có thể lên tới 20 tỷ thùng. Nghe thì hấp dẫn, nếu đào được thật thì Cuba có thể tự cung tự cấp dầu mỏ, thậm chí bán ra ngoài để kiếm tiền, thay đổi hẳn cuộc sống kinh tế của trong nước. Nhưng thực tế thì rất khó. Dầu ở đây nằm sâu dưới đáy biển, nước biển đã sâu từ hàng trăm cho đến cả hơn ngàn mét. Rồi bên dưới nữa là hàng nghìn mét lớp đất đá lộn xộn, bị uốn cong, nứt nẻ vì vùng biển Caribe này là vùng địa chất rối ren từ xa xưa. Muốn khoan thì cần những giàn khoan hiện đại, cần những máy móc khoan sâu dưới biển, cần thiết bị chịu áp lực cao, rồi phải xử lý dầu nặng nên rất khó. Và tất cả những điều này thì tốn tiền khủng khiếp, hàng tỷ đô la Mỹ, cần công ty dầu khí lớn như mấy gã khổng lồ quốc tế mà chủ yếu của Mỹ mới làm nổi. Thế là tất cả những điều này đều là bất khả thi với Cuba. Cuba thì bị Mỹ cấm vận từ mấy chục năm nay nên hầu như không mời được mấy công ty lớn ấy. Họ từng thử với những công ty dầu của Tây Ban Nha hồi cách đây hơn chục năm, khoan mấy giếng thăm dò ngoài khơi, cũng tốn cả đống tiền nhưng chẳng tìm được mỏ nào đủ lớn để mà khai thác. Kết quả là phải bỏ cuộc, công ty thì rút lui hết. Sau đó có công ty của Nga, công ty của Malaysia cũng thử, nhưng cũng thất bại tương tự hoặc chỉ khai thác nhỏ lẻ. Không có tiền, không có công nghệ, không có đối tác, thế là tiềm năng thì vẫn cứ nằm im dưới đáy biển và vẫn cứ ngủ yên như vậy. Nhưng có phải bây giờ Cuba mới thiếu dầu hay không? Thế thì trước đây cũng vẫn không có dầu, họ sống bằng cách nào? Thực tế thì trước đây Cuba đúng là không có dầu thật, nhưng họ từng có những giai đoạn thậm chí là còn dư thừa dầu để sử dụng. Chúng ta đang nói đến thời kỳ khấm khá về dầu của Cuba. Thời kỳ những năm 60, những năm 70, những năm 80, khi mà Liên Xô người Anh cả vẫn còn mạnh, thì Liên Xô đã viện trợ dầu mỏ rất lớn cho Cuba. Từ những năm 1960, khi Mỹ cấm vận Cuba, thì Liên Xô đã xuất hiện, ký thỏa thuận cung cấp dầu thô giá rẻ, thậm chí là trợ giá, bán dưới giá thị trường của thế giới cho Cuba. Cuba được nợ hoặc là trả chậm, đổi lấy đường và các sản phẩm khác của Cuba. Có lúc Liên Xô cung cấp gần như toàn bộ nhu cầu dầu của Cuba, lên đến hàng chục triệu tấn mỗi năm, giúp Cuba có điện, có xe cộ, đổ xăng, đổ dầu, nhà máy cũng hoạt động thoải mái. Cuba còn được tái xuất khẩu một phần dầu đó ra thế giới để mà kiếm ngoại tệ. Đây là phần viện trợ kinh tế khổng lồ.
ước chừng khoảng 4 đến 5 tỷ đô la Mỹ mỗi năm vào những năm 1980 là thời kỳ đỉnh cao và chiếm từ 1/5 cho đến 1/4 GDP của Cuba. Nhờ đó thì đất nước này sống tương đối sung túc, có điện nước đầy đủ, y tế giáo dục miễn phí và rất tốt. Nhưng khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991, dòng dầu viện trợ này đã ngừng hẳn và Cuba rơi vào giai đoạn đặc biệt. Gần đây hơn, trước khi Mỹ siết chặt nguồn cung và bị cắt đứt từ cuối năm 2025, đầu năm 2026, Cuba vẫn sống được nhờ những người bạn của mình. Venezuela chính là một người bạn lớn trong câu chuyện này. Từ thời ông Hugo Chavez, hai nước đã ký thỏa thuận đổi trác. Venezuela gửi dầu giá rẻ, thậm chí là gần như cho không. Đổi lại, Cuba sẽ cử bác sĩ, giáo viên và cố vấn quân sự sang giúp đỡ Venezuela. Có lúc Venezuela bơm tới từ 80.000 cho đến 90.000 thùng dầu mỗi ngày, đủ để Cuba chạy nhà máy điện diesel, xe buýt, tàu hỏa và máy kéo trên những cánh đồng. Dầu Venezuela thường là dầu nặng, hợp với những nhà máy điện khá cũ kỹ của Cuba. Nhờ đó kinh tế có khó khăn thật nhưng ít ra vẫn có thứ để mà chạy. Rồi Mexico cũng giúp đỡ những năm gần đây. Mexico gửi dầu thường xuyên hơn, coi như hỗ trợ nhân đạo khi còn cho Cuba tái xuất khẩu một phần. Năm 2025, Mexico thậm chí vượt Venezuela, cung cấp từ 12.000 cho đến 20.000 thùng dầu mỗi ngày, chiếm gần một nửa lượng dầu thô nhập của Cuba. Nga thỉnh thoảng cũng gửi vài chuyến, Angola hay là Algeria thì lẻ tẻ nhưng mà không ổn định. Cuba còn thử mời các công ty nước ngoài khoan thăm dò như đã nói ở trên, nhưng công nghệ đắt, vốn thiếu, cộng thêm cấm vận từ Mỹ nên những dự án cứ ì ạch mãi cũng chưa xong. Thế nên trước năm 2026, Cuba cũng không phải tự lực cánh sinh hoàn toàn về dầu. Họ sống được nhờ dầu Venezuela làm nguồn chính. Mexico có lúc chính có lúc phụ, cộng thêm một chút ít tự sản xuất. Nhờ vậy mà điện vẫn có dù chập chờn, xe cộ vẫn lăn bánh, nông nghiệp vẫn gieo trồng được và bệnh viện vẫn hoạt động, dù đôi khi một số hoạt động phải cầm chừng. Cuộc sống khó khăn nhưng chưa đến nỗi là không có hy vọng. Nhưng rồi mọi thứ đã thay đổi chóng mặt khi Mỹ can thiệp Venezuela. Ông Maduro bị lật đổ, nguồn dầu từ Venezuela ngừng hẳn. Mexico thì cũng gửi lác đác bởi vì sợ Mỹ trừng phạt bằng món bài thuế và kinh tế. Nói chung, nói về tiềm năng dầu mỏ thì Cuba có dầu, nhưng dầu ít và dầu kém chất lượng, không bao giờ đủ để nuôi cả đất nước. Họ sống nhờ những mối quan hệ như những người bạn bè hỗ trợ dầu giá rẻ hoặc trao đổi. Nhưng giờ thì bạn bè đã bị chặn, đảo quốc Caribe này rơi vào tình trạng điêu đứng thực sự. Cuộc sống ít dầu đã khó, vậy bây giờ không có dầu mỏ sẽ như thế nào? Có thể thời gian mất điện kéo dài hơn. Ở Havana, người ta sẽ phải dậy sớm lúc có điện để vội vàng nấu cơm, giặt giũ, sạc pin điện thoại vì lỡ mất điện thì chịu hỏng. Nhiều đồ dùng cần đến điện bây giờ sẽ khó khăn. Giao thông có thể sẽ đi chậm hơn, xe buýt giảm chuyến là ngừng hẳn. Người dân sẽ vất vả, chen chúc trên xe tải. Xe máy, ô tô cá nhân, những phương tiện vốn không phải là quá phổ biến ở Cuba cũng sẽ thiếu cái để mà đổ, từ đó chạy. Thực phẩm thì sẽ tăng giá. Nói tóm lại thì kinh tế mà không có xăng, không có dầu rất khó để vận hành. Câu hỏi được đặt ra là nếu quốc gia nào đó cố tình bán dầu cho Cuba thì sẽ như thế nào? Chắc chắn giống như trạng thái ngồi trên đống lửa. Mỹ dưới thời của Tổng thống Donald Trump đã có rất nhiều những chính sách cứng rắn. Mỹ đã ký một sắc lệnh vào tháng 1 năm 2026 tuyên bố tình trạng khẩn cấp quốc gia, cho phép đánh thuế bổ sung lên bất kỳ nước nào gửi dầu cho Cuba, trực tiếp hoặc gián tiếp. Mức thuế cụ thể chưa công bố nhưng đủ để làm các nước gửi dầu đau đầu. Mexico bị ảnh hưởng lớn nhất vì trước đây là nguồn cung cấp dầu quan trọng của Cuba. Nga, Trung Quốc, Algeria hay là Angola thì cũng bị ảnh hưởng. Venezuela thì đã bị yếu thế hẳn sau vụ ông Maduro và không gửi được nữa. Nói chung, ai đó cố tình gửi dầu cho Cuba giờ sẽ phải cân nhắc kỹ. Đó là lợi ích kinh tế từ nước Mỹ. Nước Mỹ là quốc gia xuất khẩu hàng hóa và đầu tư. Và lợi ích này thì dường như là lớn hơn nhiều so với việc giúp Cuba một vài chuyến dầu. Nhiều chuyên gia báo động trạng thái này của ông Donald Trump có thể khiến Cuba bị cô lập hoàn toàn về năng lượng. Mà năng lượng là xương sống của kinh tế, năng lượng là xương sống của cuộc sống. Không có năng lượng thì biết vận hành như thế nào. Tóm lại, không có dầu mỏ thì Cuba đang sống rất vất vả qua từng ngày. Người dân khổ sở thực sự. Còn quốc gia nào bán dầu hoặc gửi dầu cho Cuba thì cũng phải cực kỳ cân nhắc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Cầu mong Cuba sẽ vượt qua được những giai đoạn khó khăn này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới,
Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.